Series vạch trần mạng lưới trực tuyến bí mật và dấu chân kỹ thuật số của Vu Mông Lung. Phần 3. Dấu vết kỹ thuật số, công ty ma và rửa tiền. Bức tranh toàn cảnh phức tạp. Sau cú ngã định mệnh được tuyên bố vào ngày 11 tháng 9, điều mà công chúng chờ đợi chính là sự minh bạch từ gia đình và cơ quan chức năng. Thế nhưng, thay vì một lời giải thích rõ ràng, tất cả những gì xuất hiện lại chỉ là một bầu không khí lặng lẽ đến bất thường. Thông tin hiếm hoi về tang lễ của Vu Mông Lung xuất hiện trên vài diễn đàn nhỏ. Người ta nói rằng tang lễ được tổ chức nhanh chóng, gần như kín đáo tuyệt đối, chỉ có một số người thân cận tham dự. Không có hình ảnh chính thức, không có sự xuất hiện công khai của đồng nghiệp trong giới nghệ sĩ, cũng không có chia sẻ từ phía công ty quản lý. Điều này hoàn toàn trái ngược với quy luật thông thường. Khi một ngôi sao trẻ tuổi đang trên đà phát triển mà đột ngột ra đi, truyền thông và người hâm mộ thường được chứng kiến một tang lễ đông đảo cùng những lời tiễn đưa xúc động. Việc tang lễ bị che giấu đã khiến dư luận đặt câu hỏi: tại sao một sự kiện như vậy lại bị tổ chức trong bóng tối? Một số nguồn tin không chính thức cho rằng gia đình Vu bị khuyên không nên để tang lễ quá rầm rộ với lý do tránh gây hoang mang dư luận. Nhưng trên thực tế, chính sự lặng lẽ đó lại càng khoét sâu nỗi nghi ngờ. Sự kiểm soát thông tin ngày càng chặt chẽ. Sau ngày 11 tháng 9, mạng xã hội Trung Quốc gần như trở thành một vùng cấm đối với cái tên Vu Mông Lung. Mọi hashtag liên quan đều bị chặn tìm kiếm. Những bài đăng cũ chứa hình ảnh của anh nhanh chóng biến mất, ngay cả các fanpage lớn cũng đồng loạt ngừng hoạt động. Trên Weibo, từ khóa Vu Mông Lung chỉ còn lại những bài viết ca ngợi phim cũ hoặc nội dung vô thưởng vô phạt, không còn dấu tích bàn luận về vụ việc. Một số blogger từng dũng cảm lên tiếng thì hoặc bị khóa tài khoản hoặc biến mất khỏi nền tảng. Ngay cả trên các nền tảng quốc tế như Twitter hay Facebook, tình hình cũng không sáng sủa hơn. Người dùng phản ánh rằng nhiều video lan truyền nhanh chóng bị gỡ vì vi phạm chính sách cộng đồng. Điều này khiến thông tin trở nên rời rạc, khó kiểm chứng, và cộng đồng fan phải dựa vào những mảnh vụn còn sót lại để ghép nên bức tranh toàn cảnh. Cộng đồng fan từ sốc đến phẫn nộ. Ban đầu, người hâm mộ chìm trong cú sốc trước tin nam diễn viên trẻ ra đi. Nhưng khi nhận ra có quá nhiều điểm bất thường, họ chuyển sang trạng thái phẫn nộ. Các diễn đàn ẩn danh bắt đầu xuất hiện, nơi fan chia sẻ lại những bằng chứng nhỏ nhoi, từ hình ảnh sân sau chung cư, bản đồ Bulgari Hotel cho đến đoạn clip bị xóa. Một làn sóng hashtag biến tấu được tạo ra nhằm tránh kiểm duyệt. Ví dụ, thay vì viết thẳng tên anh, họ dùng ký hiệu hoặc những biểu tượng như USB, hình chiếc cầu thang, hoặc bóng người rơi tự do cũng trở thành mật mã để fan nhận diện nhau và tiếp tục bàn luận. Sự sáng tạo này cho thấy cộng đồng fan không dễ dàng chấp nhận im lặng. Họ tìm mọi cách để giữ cho ký ức về vụ việc không bị xóa khỏi không gian mạng. Sự im lặng của đồng nghiệp. Một chi tiết khiến dư luận đặc biệt chú ý, hầu như không có nghệ sĩ nào trong giới giải trí lên tiếng công khai về sự ra đi của Vu. Ngoại trừ vài lời chia buồn chung chung, giới nghệ sĩ gần như đồng loạt im lặng. Người hâm mộ đặt câu hỏi, phải chăng họ bị áp lực không được bày tỏ? Một nam diễn viên trẻ từng cộng tác với Vu được cho là đã viết một dòng trạng thái đầy ẩn ý, có những chuyện dù nhìn thấy cũng không thể nói. Dòng chia sẻ ấy nhanh chóng biến mất chỉ sau vài phút. Chính sự im lặng đồng loạt này càng khiến người ta tin rằng vụ việc không hề đơn giản như tai nạn rơi lầu. Cơn phẫn nộ ngầm. Dù bị chặn ở bề mặt, làn sóng phẫn nộ ngầm vẫn lan rộng. Trên các nhóm kín của Telegram hay diễn đàn quốc tế, người hâm mộ không ngừng thảo luận, tìm kiếm bằng chứng mới. Một số nhóm fan quốc tế thậm chí đã mở chiến dịch kêu gọi truyền thông nước ngoài vào cuộc với hy vọng phá vỡ vòng kiểm duyệt. Những câu hỏi được nhắc đi nhắc lại. Ai thực sự đứng sau chuỗi sự kiện? Chiếc USB chứa gì? Tại sao phải lấy ra bằng mọi giá? Vì sao tang lễ phải diễn ra trong im lặng? Vì sao cả giới nghệ sĩ đồng loạt giữ im lặng? Câu trả lời vẫn chưa ai biết, nhưng sự tức giận và nghi ngờ đã trở thành một ngọn lửa âm ỉ, cháy mãi trong cộng đồng mạng.
không chỉ là sự ra đi mãi mãi. Đối với nhiều người, Vu Mông Lung không chỉ là một diễn viên. Anh trở thành biểu tượng cho một vụ việc đầy uẩn khúc, nơi quyền lực, tiền bạc và sự thật va chạm nhau. Chính vì thế, cái chết của anh không chỉ được nhìn nhận như một mất mát cá nhân mà còn như một hồi chuông cảnh tỉnh. Trong xã hội, đôi khi sinh mệnh con người có thể bị biến thành một quân cờ trong bàn cờ lớn. Và tang lễ lặng lẽ ấy, thay vì khép lại câu chuyện, lại trở thành điểm khởi đầu cho một làn sóng tìm kiếm sự thật, kéo dài mãi mãi. Nghi vấn rửa tiền và những công ty trên giấy quanh Vu Mông Lung. Một trong những giả thuyết nổi bật thường được nhắc đến khi phân tích nguyên nhân sâu xa dẫn đến sự ra đi của Vu Mông Lung chính là câu chuyện rửa tiền thông qua mạng lưới công ty vỏ bọc. Tài liệu được cộng đồng mạng tổng hợp cho thấy những mảnh ghép tài chính bất thường này gắn liền với một chương trình truyền hình nổi tiếng một thời. Vu Mông Lung từng tham gia và gây chú ý trong chương trình này. Điều bất ngờ là, theo lời nhiều người thắng hoặc lọt top trong chương trình đều được khuyên hoặc ép buộc thành lập công ty. Trên danh nghĩa, đó là cơ hội kinh doanh, tạo điều kiện để nghệ sĩ vừa quản lý sự nghiệp, vừa tham gia thương mại. Nhưng cộng đồng mạng đã nhanh chóng chỉ ra hàng loạt dấu hiệu bất thường. Một cư dân mạng đặt câu hỏi: tại sao một diễn viên, ca sĩ mới chập chững vào nghề lại phải mở công ty? Tại sao không để công ty quản lý hoặc các hãng giải trí lo việc tài chính? Đây có thật sự là tự nguyện hay chỉ là một mắt xích trong trò chơi rửa tiền? Điều đáng chú ý là hầu như tất cả các công ty kiểu này về sau đều phá sản hoặc đóng cửa chỉ sau vài năm tồn tại. Không có sản phẩm rõ ràng, không có doanh thu minh bạch. Chúng giống như những bong bóng tài chính được thổi phồng rồi để mặc cho xẹp xuống. Cách vận hành đáng ngờ. Theo phân tích lan truyền trên diễn đàn, cơ chế hoạt động của những công ty này thường đi theo mô hình sau. Người nổi tiếng, trong trường hợp này là thí sinh thắng cuộc, sẽ đứng tên pháp lý, giữ vai trò người đại diện pháp luật. Nhóm cổ đông lớn, thường là các cá nhân có thế lực, nắm giữ đến 60% cổ phần, kiểm soát thực sự dòng tiền. Người đại diện pháp luật sẽ phải chịu toàn bộ rủi ro pháp lý. Nếu công ty bị điều tra, phá sản, dính án hành chính hoặc hình sự, thì chính người đứng tên phải hứng chịu hậu quả. Trong khi đó, cổ đông chi phối lại gần như miễn nhiễm, chỉ mất phần vốn góp nếu công ty phá sản, còn trách nhiệm pháp lý gần như bằng không. Một cư dân mạng bình luận đầy mỉa mai: người ta bỏ vốn, người nổi tiếng đứng tên, rủi ro thì ca sĩ trẻ gánh. Thật thông minh, vừa rửa được tiền, vừa có lá chắn sống. Tuy nhiên những giả thuyết nêu trên mới chỉ đến từ tổng hợp tin đồn của cư dân mạng. Có phải Vu Mông Lung biết quá nhiều? Theo giả thuyết được lan truyền mạnh, Vu Mông Lung có thể đã nắm giữ bằng chứng về dòng tiền mờ ám chảy qua các công ty dạng này. Tài liệu cộng đồng cho rằng anh từng giữ một USB, trong đó chứa dữ liệu quan trọng về việc rửa tiền, quan hệ với các công ty vỏ bọc, thậm chí liên quan đến nhân vật có thế lực. Nhiều giả thuyết cho rằng Vu đã từ chối giao nộp USB, hoặc anh cố tình giữ lại để mặc cả cho sự an toàn của bản thân. Khi bị dồn ép, anh thậm chí còn nuốt USB vào bụng để giữ bằng chứng. Điều này khớp với chi tiết rò rỉ rằng sau đó có một ca phẫu thuật. Nhiều người tin rằng mục đích chính là để lấy bằng chứng từ anh. Sự thật bị che giấu sau những công ty phá sản. Câu hỏi bỏ ngỏ. Dữ liệu công khai cho thấy gần như toàn bộ các công ty được thành lập bởi những người từng tham gia show truyền hình, tạm gọi là X và Y, đều chung số phận. Ban đầu đăng ký hoành tráng, nhưng chỉ vài năm sau thì hoặc nợ nần, hoặc biến mất. Có người ví von. Đây không phải doanh nghiệp thật sự, mà là trạm trung chuyển tiền. Khi hết giá trị, công ty được giải thể và một công ty mới lại ra đời, tiếp tục vòng quay. Chính sự trùng hợp này khiến dư luận tin rằng đây là một hệ thống có chủ đích, không phải ngẫu nhiên. Và trong mắt nhiều người, Vu Mông Lung đã trở thành nạn nhân vì biết quá nhiều về hoạt động bên trong. Cho đến nay, không có bất kỳ báo cáo chính thức nào về việc các công ty liên quan đến show truyền hình X thực sự dính líu đến rửa tiền.
nhưng các dấu vết để lại đầy mâu thuẫn. Vì sao bắt buộc thí sinh trẻ tuổi phải mở công ty? Vì sao hầu hết các công ty này đều phá sản nhanh chóng, không có hoạt động kinh doanh rõ ràng? Ai là những cổ đông thực sự đứng sau và họ hưởng lợi bằng cách nào? USB thực sự chứa gì, có liên quan đến dòng tiền ngầm hay không? Những câu hỏi chưa có lời giải đáp, nhưng cộng đồng mạng đã vẽ ra một bức tranh. Vu Mông Lung giống như một mắt xích ngoài ý muốn trong guồng máy. Và việc anh kiên quyết giữ bằng chứng khiến bi kịch xảy ra. Những mắt xích chưa khép lại. Hơn nửa tháng trôi qua, kể từ ngày cái tên Vu Mông Lung trở thành tâm điểm của hàng loạt tranh luận, dư luận vẫn chưa nguôi ngoai trước những nghi vấn bao quanh sự ra đi đột ngột của anh. Từ đoạn video gây sốc bị rò rỉ cho đến chuỗi địa điểm khả nghi mà cộng đồng mạng lần theo. Rồi những gương mặt mờ ám xuất hiện bên cạnh nam diễn viên trong khung hình, tất cả đã dệt nên một mạng lưới giả thiết chằng chịt. Là tin đồn hay là sự thật? Đâu mới là tiếng nói trung thực? Người ta nói rằng mọi dấu vết đều để lại một câu chuyện. Và trong vụ việc này, câu chuyện ấy càng đọc, càng thấy khó hiểu. Liệu có sự dàn dựng, liệu có những bàn tay phía sau đang sắp đặt toàn bộ kịch bản? Giả thuyết về cú ngã giả tạo, về việc bằng chứng bị che giấu. Tất cả đều xoáy sâu vào một điểm, ai là người được lợi từ bi kịch này? Rồi đến nghi vấn công ty ma và rửa tiền, khiến dư luận càng thêm bàng hoàng. Người ta nhắc lại mô hình các show giải trí, các chương trình tìm kiếm tài năng. Dư luận đặt câu hỏi, phải chăng nghệ sĩ trẻ đã bị cuốn vào một guồng máy tài chính đen tối mà chính họ cũng khó thoát? Người bỏ vốn thì an toàn, còn người đứng tên thì gánh rủi ro, càng làm công chúng cảm thấy bất công. Trên mạng, hàng vạn người cố gắng kết nối những mảnh ghép rời rạc. Vết thương, cú ngã, hành trình di chuyển qua nhiều tầng, những lời đồn về USB chứa dữ liệu. Nhưng càng kết nối, họ càng phát hiện ra những khoảng trống mờ mịt. Không có lời khẳng định chính thức, không có bằng chứng rõ ràng. Tất cả chỉ tồn tại như một bức tranh chưa hoàn thiện. Có người tin rằng Vu Mông Lung đã trở thành người hùng bất đắc dĩ khi anh quyết định giữ lại bằng chứng đến phút cuối. Có người lại nghĩ đây chỉ là một bi kịch cá nhân, vô tình bị thổi phồng thành thuyết âm mưu. Nhưng dẫu đứng ở góc nhìn nào thì vẫn có một sự thật không thể phủ nhận. Một sinh mạng trẻ tuổi đã ra đi trong những hoàn cảnh đầy nghi vấn, để lại niềm tiếc thương, phẫn nộ và hàng loạt câu hỏi chưa có lời đáp. Những thuyết âm mưu xung quanh Vu Mông Lung phản chiếu nỗi bất lực của công chúng trước sự mập mờ của các cơ quan chức năng. Họ khao khát một sự thật được phơi bày, khao khát công lý cho nam diễn viên, người đã từng mang đến cho họ nụ cười và niềm cảm hứng. Cuối cùng, điều còn lại là gì? Là ký ức về một Vu Mông Lung thiện lương, tài hoa nhưng bạc mệnh, và là niềm hy vọng rằng một ngày nào đó những mắt xích chưa khép lại sẽ được nối liền, để công chúng không còn phải tự lần mò trong bóng tối tin đồn và giả thiết. Bạn vừa xem xong phần 3, cũng là phần kết của chuỗi phóng sự vạch trần. Chúng tôi đã tổng kết lại bức tranh toàn cảnh, nói về sự ra đi đầy bí ẩn và những lời đồn xung quanh câu chuyện bi thảm của Vu Mông Lung. Anh là nam diễn viên ca sĩ Trung Quốc, người đã rời xa chúng ta mãi mãi vào ngày 11 tháng 9 năm 2025. Nguyên nhân được nhà chức trách cung cấp là anh bị ngã lầu do rượu. Bạn có thể tìm xem phần 1 và phần 2 của chuỗi phóng sự này trên trang chủ của kênh. Sau đó bạn vào danh sách phát, chọn danh sách công lý cho Vu Mông Lung, hoặc vào phần mô tả của video này để xem trọn bộ. Cuối cùng, toàn bộ những gì được lan truyền đến nay vẫn chỉ là tin đồn, giả thiết và suy đoán của cư dân mạng. Chưa có bằng chứng xác thực hay thông báo chính thức nào từ phía cơ quan chức năng. Mọi kết luận dứt khoát đều cần chờ vào sự công bố minh bạch của nhà chức trách. Những gì đang được chia sẻ trong video chỉ nên được coi là thông tin tham khảo. Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại trong các video sau. 好高，举高了，再来一遍。你问我爱你有多深，我爱你有几分，我的情
也真，我的爱也真，月亮代表我的心。